Hello tất cả mọi người. Thì đây là cái ngày nào là tôi cũng đọc một cái bài báo như thế này, đọc thành tiếng để mình có thể luyện cái fluency của mình. Thì hôm nay mình sẽ đọc bài báo số 2 là Rebels accuse Ukraine of shelling as Russian media reports tank withdrawals. Thì đây là một cái bài báo giúp cho chúng ta mở rộng cái từ vựng về vũ khí, trang bị và quân đội. Mọi người, rebels là lực lượng gọi là sao ta, phản động, lực lượng phản kháng, phản động. Để coi cái chữ rebel là cái gì, mình quên mất tiêu, nghĩ tiếng Việt rồi bà nội ơi. Ok, rebellious là nổi loạn. Ok, phe nổi loạn. Yes. Accuse là cáo buộc. Shelling là gì ta? Shelling là kiểu như là dội bom á, dội bom, bắn phá. As Russian media reports tank withdrawal. Tank withdrawal là rút xe tăng đi. Withdrawal là rút, nó giống như chữ retreat vậy đó. Ok, let's do it. Pro-Russia rebels in Ukraine accuse government forces of shelling a village on Friday, while Russian media reported more infantry and tank units were returning to their bases in contrast to Western fears of an imminent Russian invasion. Imminent tức nghĩa là có thể xảy ra vào bất cứ lúc nào. Còn chữ infantry này có nghĩa là bộ binh nè mọi người. Và tank units có nghĩa là những cái đội xe tăng, những cái tiểu đội xe tăng. Yeah. Ok, tiếp theo. For a second consecutive day, pro-Russian separatists who have been at war with Ukraine for years said they had come under mortar and artillery fire from Ukrainian forces, according to the Interfax News Agency. Thì trong này mình có vài chữ là a second consecutive day, tức nghĩa là cái ngày thứ hai liên tục. Pro-Russian là những người pro-Russian separatists là những người mà đòi ly khai á, phần tử ly khai. Pro tức nghĩa là support, pro-Russian là những phần tử ly khai thân Nga đó. Who have been at war, to be at war with somebody là chiến tranh. For years under mortar là kiểu như đạn cối, súng cối, và artillery là kiểu như pháo. So kiểu như này là dội bom, dội súng cối, dội pháo vô một cái ngôi làng á. Ok. Ukrainian forces là lực lượng của Ukraine ha mọi người. Kiev là thủ đô của Ukraine, Kiev. And the rebels blame each other for escalating tension after artillery and mortar attacks on Thursday, prompting fears that Russia, which has massed more than 100,000 troops near Ukraine's borders, could get involved. Tức nghĩa là blame each other for something, tức nghĩa là cáo buộc, đổ thừa, đổ lỗi. Escalating tensions là tension là căng thẳng, là gia tăng căng thẳng. Escalate là làm gia tăng đi. After artillery and mortar attack. Ok. Và chúng ta có một cái cụm từ hay là mass, động từ mass tức nghĩa là tụ tập lại. Binh lính ở đâu 4-5 chỗ xong rồi tụ lại thành một chỗ. To mass. Ok. Rồi, tiếp theo. The Kremlin said on Thursday it was deeply concerned with the flare-up in Ukraine and was watching the situation closely. The United States said Russia was looking for a pretext for war. Thì trong này mình có chữ hay lắm. Chứ mình có chữ flare up, tức là bùng nổ một cái cuộc chiến tranh hay là chiến tranh nó nổ ra, là mình xài cái cụm danh từ flare up này nè. Flare tức nghĩa là lửa nó cháy sáng lên đó. Và chúng ta có pretext tức nghĩa là một cái cớ để gây ra chiến tranh. Kiev and the pro-Russian separatists have been facing off for 8 years
and a ceasefire between them is routinely violated, but the intensity of fighting increased notably this week. Thì nãy mình nói cái chữ separatist rồi, thì mình có chữ face off, tức nghĩa là đối đầu với nhau, và ceasefire là ngừng bắn, cái lệnh ngừng bắn. Routinely violated là rất thường xuyên bị vi phạm cái lệnh ngừng bắn. Intensity là sự căng thẳng, sự căng thẳng, sự gia tăng. The intensity of fighting. Okay. US President Joe Biden on Thursday said Russia is preparing a pretext to justify a possible attack on Ukraine, whose ambition to one day join the NATO military alliance has angered Moscow. Có người đọc là Moscow, có người đọc là Moscow, nhưng mà cao nghe nó giống con bò, nghe nó hơi xúc phạm, cho nên mình đọc Moscow vậy. Và ở đây mình có chữ justify, tức nghĩa là để biện minh cho. Và chúng ta có gì nữa ta? Military alliance, NATO, tức nghĩa là cái gì xuyên Thái Bình Dương á. Rồi military alliance tức nghĩa là liên minh quân sự, alliance là liên minh, còn military là quân sự. Okay. In Europe's biggest security crisis in decades, Russia has massed troops, tanks, and heavy weapons on Ukraine's borders and demanded assurances that Kyiv never joined NATO, something the Ukrainian government has refused to do. Đại loại là cái ông Ukraine này, ông muốn gia nhập NATO, nhưng mà cái ông Nga thì ông lại không muốn như vậy. Gia nhập NATO thì họ sẽ để những cái khí tài ở bên cái nước Ukraine này nè, thì rất là dễ tấn công Nga, cho nên Nga không chịu. Và nãy chúng ta có nói chữ mass troops rồi, troops là lính, là quân, tanks là xe tăng, và heavy weapons tức nghĩa là vũ khí hạng nặng. Security crisis là khủng hoảng về an ninh, biggest security crisis. Okay. Even so, Russia says it has no intention to invade Ukraine and accuses the West of hysteria over its military buildup, saying some of its troops have returned to bases. Chúng ta cũng có vài từ hay chỗ này. Đó chính là has no intention to do something. Trong ngữ cảnh này là to invade, tức là invade là xâm lược. Has no intention là không có ý đó. Còn chúng ta có hysteria. Hysteria là kiểu như là làm lố lên, làm quá lên cái vấn đề, làm quá lên cái vấn đề. Military build up tức nghĩa là dồn quân về một cái nơi nào đó. Troops là mình biết rồi, troops là lính. Militants of the self-proclaimed, cái khúc này là rất là khó đọc tại vì nó có nhiều tên quá. Militants of the self-proclaimed Luhansk People's Republic. Republic có nghĩa là Cộng hòa. Cộng hòa Nhân dân Luhansk, không biết nữa. Rồi, walk in a trench at combat positions near the line of separation from the Ukrainian armed forces outside the settlement of Molodinez. Chữ này khó đọc quá, cái này cái tên không biết đọc luôn. In the Luhansk region, Ukraine, February 17, 2022. Thế thì đại loại là bọn họ walk in a trench là kiểu như là họ đi hành quân á. At combat positions, combat là chiến đấu, positions là những vị trí chiến đấu. Near the line of separation, tức là cái đường ngăn cách giữa họ và Ukrainian armed forces. Cái chữ armed này nó có nghĩa là được trang bị vũ khí. Forces là lực lượng, vậy thôi. Okay. Interfax News Agency, hãng tin. News Agency mình dịch là hãng tin. Interfax mình dịch cái tên bình thường luôn. Cited Russia's defense ministry as saying on Friday that several Russian mechanized infantry units had returned to their bases in the regions of Dagestan and Chechnya. Cái chữ này đọc sao ta? Chechnya.
Chechnya after completing drills in Crimea. Thì cái chữ drills này nó có nghĩa là cái cuộc diễn tập, chứ nó không phải là cái cây khoan, cái mũi khoan, không phải. Drills này là cuộc diễn tập. Còn mechanized là giống như là được vũ khí hóa vậy đó. Infantry nãy mình nói rồi là bộ binh, phải không? Ok. Rồi, regions là cái vùng Dagestan. Alright. Và chúng ta có Defense Ministry là Bộ Quốc phòng. Đó. Interfax also cited the ministry as saying that a train loaded with tanks had departed an undisclosed location to return to their base in the Nizhny Novgorod province. Province là một tỉnh. TASS, T-A-S-S News Agency carried a similar report about troops returning to their base. Đại loại là returning to their base, tức là lính nó đã rút về cái căn cứ của họ rồi. Base là căn cứ. Và chúng ta có cái gì ta? A train loaded with tanks, tức nghĩa là một cái chuyến tàu lửa, nhưng mà trên chuyến tàu lửa này là nó có rất là nhiều xe tăng. Loaded with tanks, had departed, tức nghĩa là đã rời khỏi. Departed là rời khỏi. Undisclosed, kiểu như là một cái địa điểm giấu kín. Okay. Rồi. Every leaders, however, say Western leaders, however, say Russia remains capable of launching an invasion at any time. Launching an invasion tức nghĩa là thực hiện một cái cuộc xâm lược. Remains capable. Sau remain chúng ta xài tính từ nè. Remains capable of. Ok. Những giới chức phương Tây thì mình dịch là Western leaders. Ha. Những lãnh đạo phương Tây, những giới chức phương Tây. We have reason to believe they are engaged in a false flag operation to have an excuse to go in, Biden told reporters at the White House on Thursday. Thì we have reason to believe, tức là chúng tôi có lý do để tin rằng, phải không? They are engaged in a false flag operation. False flag, cái cụm từ này không biết dịch như thế nào, nhưng mà cái ý nghĩa nó đại loại là đánh cái, gọi là chơi cái trò giả bộ nói là mình đã rút quân về rồi, nhưng mà thực ra quân của mình vẫn còn ở đó. Đó. Rồi. Every indication we have is they're prepared to go into Ukraine and attack Ukraine. Diplomatic efforts will continue on Friday when Biden hosts a call with the leaders of Canada, France, Germany, Italy, Poland, Romania, Britain, the European Union and NATO. Thì diplomatic efforts tức nghĩa là những cái cố gắng ngoại giao, mình dịch là cố gắng ngoại giao không, kiểu như là những cái gì ta? Diplomatic là thuộc về ngoại giao, effort là những cái trời thì quên tiếng Việt bà nội ơi. Sự cố gắng kiểu vậy, mấy ông đó ngồi nói chuyện lại với nhau đó. Biden hosts a call, tức là ông Biden ông gọi điện cho người đứng đầu của những nước Canada, France là Pháp nè, Germany là Đức nè, Italy là Ý nè, Poland là Phần Lan nè. Ủa đúng không ta? Poland là Phần Lan hay Ba Lan ta? Phần Lan là Finland chứ. Poland là Ba Lan, yeah. Romania, Britain là Anh, và European Union là châu Âu, và NATO. Ok. Cái gì đó Thái Bình Dương, nó quên mất tiêu. US Secretary of State Antony Blinken. Secretary of State tức nghĩa là Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của Mỹ đó mọi người. Antony Blinken will meet counterparts at the Munich Security Conference. He will also discuss the crisis late next week with Russian Foreign Minister Sergei Lavrov, the State Department said. Thì chúng ta có counterpart,
tức nghĩa là người đồng cấp, mình sẽ dịch ra như vậy, người đồng cấp. Chẳng hạn như ông này là bộ trưởng bộ ngoại giao, nói chuyện với người đồng cấp, tức nghĩa là ông kia cũng là bộ trưởng bộ ngoại giao, đó là vậy. Munich Security Conference là hội nghị an ninh Munich. Crisis là khủng hoảng, right? Foreign Minister, Russian Foreign Minister cũng là bộ trưởng bộ ngoại giao luôn. Tức là bộ trưởng bộ ngoại giao bên Anh xài khác, mà bên Mỹ xài nó có chức danh khác, Secretary of State. Đó. Washington said it would respond to Moscow's unprovoked move to expel U.S. Deputy Chief of Mission Bart Gorman. Russian diplomats, chữ này nhấn đâu quên mất tiêu rồi trời. Nhấn ở phần đầu, diplomats, đúng rồi. Russian diplomats who have stayed longer than 3 years must leave the United States, while Moscow is giving U.S. diplomats less time, a State Department spokesperson said. Thì đại loại là Nga mới vừa trục xuất phó đại sứ Mỹ. Trục xuất là chữ expel, đây có chữ expel này. Deputy là phó, chief, deputy chief là phó, chief of mission, phó đại sứ đấy. Bart Gorman. Rồi, Russian diplomats, tức nghĩa là những nhà ngoại giao người Nga. Và US diplomats là những nhà ngoại giao của Mỹ. Vậy thôi. Spokesperson là người đại diện, người phát ngôn, người đại diện. Spokesperson. Ok. Rồi, mỗi ngày đọc một bài, luyện fluency, sẵn coi từ nào không biết học luôn. Ok, bye bye.